Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao phi hành gia lại chia tay người yêu? Một câu chuyện siêu bất ngờ đang chờ bạn. Chia tay vì... Câu trả lời không ở trái đất mà ở vũ trụ. Phi hành gia cần không gian đúng nghĩa đen. Bạn có đoán được lý do khoa học không? Trong không gian chẳng có trọng lực như trái đất đâu. Đó gọi là microgravity, mọi thứ lơ lửng, hút nước và cả trái tim phi hành gia. Thật kỳ diệu, đúng không? Vậy đó, muốn chia tay kiểu phi hành gia? Cứ nói, anh cần không gian. Hãy ấn nút đăng ký kênh, like, share để theo dõi khám phá những kiến thức thú vị thêm nhé.